In Hebrews chapter 11, verse 4, it talks about Abel. Abel was character from all the way in Genesis, and he left an inheritance of faith that is pure heart and righteous before the Lord. Hebrews 11:4 reads, and by faith, Abel still speaks even though he is dead. Không phải là ở bên sống lại mà nói, nhưng mà cái lời truyền miệng của người này người kia nói về những cái đặc tính tốt của ông, nhất là đức tin của ông. It's not like he rose from the dead and started speaking to people, but the example that he led, how he led his life, and how he lived his life, and the faith that he had speaks to us today. Tôi rất thích cái hình này, like father, like son, là cha nào con nấy, giọt nước trước nhỏ sau, giọt nước sau nhỏ vào. I like this picture a lot, like father, like son. You see the father and the son always trying to be like their dad. Nhưng mà đó là nói về con trai, còn con gái thì sao? Like mother, like daughter. But what about daughters? Daughters, we have a saying like mother, like daughter. Giọt nước trước nhỏ sau, giọt nước sau nhỏ vào. Drop of water is like that, small, and another drop of water is small like that too. Đây muốn nói là cha mẹ làm như thế nào thì con cái cũng bắt chước giống như vậy. Just want to say, like, you know, how whatever parents do, children will be influenced by that and will oftentimes copy that. Kinh Thánh nhắc nhở chúng ta rằng chúng ta có thể bắt chước theo cha mẹ của mình, đúng, vâng. Nhưng mà Kinh Thánh còn để lại nhiều bài học rất là hữu ích để chúng ta đọc và chúng ta bắt chước theo gương của Chúa. Người mới ở trong Chúa sẽ được ảnh hưởng rất nhiều lĩnh vực. Bible tells us that yes, we are influenced by our parents and we do what they do and we copy what they copy, but the Bible also leaves behind for us a good example of how to live our lives in a godly way. Chúa muốn chúng ta có lời Chúa để rồi chúng ta được ảnh hưởng cái tư tưởng, suy nghĩ cái cao thượng, lời nói lời nhân hậu, việc làm điều công bình, trang sức chúng ta không có phô trương, và tư cách được ơn Chúa trau dồi liên tục và duy trì ơn Chúa cho chúng ta. Bible wants us to, consider our thoughts and how our thinking is do we have the right thinking, our speech, are we speaking gently, are we speaking correctly, and our words and actions, are they good works, and even in how we carry ourselves and how we wear our clothes and decorate things, are we outlandish or are we unassuming and low key? And to have the ability to receive God's favor leads to constantly being improved, which leads to keeping God's favor. Và những điều này không dễ để nêu gương tốt cho con cái của mình. These things aren't always easy to leave as an example for our children. Cho nên chúng ta phải cố gắng nhờ ơn Chúa trong năm mới để rồi hết sức của mình cầu nguyện Chúa giúp đỡ mình và hướng nêu gương tốt cho con cái của mình. So we need to rely on the Holy Spirit. We need to rely on God in order to have good thoughts and speech and works and actions in our lives in order to influence others, especially our children and young people. Trong ngày đầu năm này, tôi muốn khích lệ bạn chị em để tâm đến một số di sản có giá trị vĩnh cửu. I want us to think, in this new year, to think about the kinds of inheritance that we will leave for others that are eternal. Thứ nhất là di sản gia đình, chúng ta có thể đem con cháu mình vào được nước trời. First is inheritance for the family. We can bring our children into heaven. Kế đến là di sản hội thánh, qua hội thánh chúng ta và con cháu của chúng ta tiếp tục được chăm sóc, nâng đỡ, giáo dục, huấn luyện để phục vụ Chúa và mở mang vương quốc của Ngài trên đất. The second is an inheritance of the church. It's through the church that our children, our young people can continue to be taken care of, supported, educated and trained to serve God and to expand His kingdom on earth. Kế đến là di sản tiền bạc. Bởi vì đồng tiền dân hiến chúng ta có thể mở rộng vương quốc của Chúa qua công tác xây dựng hội thánh và các công tác xã hội và truyền bá phúc âm của Chúa. And thirdly is the inheritance of money. Through the tithes and offerings that we give, we can expand God's kingdoms through building up the church, social works, good works in our community, and spreading the gospel. Bởi vì chính Chúa Giêsu đã dạy đoàn dân đông lúc bấy giờ các môn đệ của Chúa là hãy chứa của cải các con ở trên trời.
And Jesus himself taught to leave an inheritance, our wealth up in heaven. Bởi vì Chúa nhắc nhở mọi người rằng của cải các con ở đâu thì lòng các con cũng ở đó. Because he reminds us that where your wealth is, there your heart will be. Xin Chúa cho chúng ta trong năm mới được Chúa ban cho có sức khỏe, công việc làm ăn được ổn định, được tốt đẹp để chúng ta tiếp tục nhiều phần dâng hiến cho công việc nhà của Chúa. I pray that in this new year that you will receive good health and blessing, and that your works will be productive, so that you can continue to give your tithes and offerings to the church. Tôi đã từng chiếu hình ảnh ông bà ngoại của tôi cho Hội Thánh xem. These are my grandparents. Và mỗi một chủ nhật đầu năm như vậy, lúc ông ngoại tôi còn sống ở tại Canada là buổi nhóm một vườn rất vui. And every year, at the beginning of the new year, it was always a good celebration of worship for my grandparents. Bởi vì tôi cứ nhớ ngày chủ nhật mà đầu năm đó, ông ngoại tôi là chuẩn bị cái phong bì lì xì rất là dày cho tất cả con cháu của mình và đi từng hàng băng nhìn coi có đứa nào thiếu ở trong phòng nhóm không. And I remember my grandfather preparing the lisi envelopes for all the children and going throughout the church and seeing if any child did not receive a red envelope. Thí dụ từ trên bục giảng mà nhìn xuống là ông ngoại tôi thường là ngồi bên tay trái này. Looking down from the pulpit, my grandparents always sat on this left hand Nhưng side. mà trước khi ngồi cái hàng ghế đó là để đứng lên đi vòng vòng nhìn xem những cái hàng ghế mà con cháu mình ngồi nó có mặt đông đủ chưa. But before sitting down, they would stand up and walk around to make sure that all their grandchildren had taken their seats in the church. Chúng tôi cầu nguyện cho ông bà ngoại thọ được đến 100 tuổi. My grandparents, grandfather lived up to 100. Ước ao như vậy nhưng mà đến 94 tuổi thì Chúa đã cất ông ngoại tôi về với Chúa. We wanted him to live to 100, but when he was 94, he passed away. Và ông ngoại tôi về với Chúa là trong một giấc ngủ vào một sáng Chủ nhật, ăn điểm tâm bằng bánh mì chấm nước sữa nóng và lên giường nằm nghỉ trong giấc ngủ. Ông ngoại tôi về với Chúa. That morning, my grandfather woke up and he had a very small breakfast of just some bread and milk, warm milk, and then he lay down again and he passed away. Và hưởng thọ 94 tuổi. And he was 94 at that time. Tôi có một người dì là dì ba tôi, năm nay được 94 tuổi. I have an aunt who this year turned 94. Và dì ba tôi là con gái thứ 3 và mẹ tôi là con gái thứ 4. Xin lỗi, con gái thứ 5 của ông ngoại tôi. So my aunt is my older aunt. She's the third one born, and my mother, her sister, is the fifth. Và tôi biết trong Hội Thánh chúng ta có một số cụ bà được 94 tuổi, được 95 tuổi. You know that in our church now there's some elder women who are 94, 95. Tôi cảm ơn Chúa cho quý cụ bà trung tín thờ phượng hàng tuần. Tôi mong rằng quý cụ bà được sức khỏe Chúa cho để tiếp tục thờ phượng Chúa hàng tuần. Tôi mong mình xem có con của mình, cháu của mình đi nhà thờ làm giống như ông ngoại của tôi. Xem thử có đứa cháu nào vắng mặt không. I pray that the Lord continues to be with our elderly, and that our elderly will continue to enjoy good health this new year. But also, I hope that you can learn from the example of my own grandfather to when church begins to think of our young people and make sure that your grandchildren are here at the church. Cho dù bất cứ khó khăn gì xảy ra, bất cứ buồn phiền gì xảy đến trong đời sống của mình, xin Chúa giúp cho bạn chị em đừng rời Hội Thánh, đừng bỏ đi sự nhóm lại. Hội Thánh là nơi chính mình được nuôi dưỡng đời sống tâm linh. Con cái mình nó sẽ quen dần trong một cái sinh hoạt lành mạnh như vậy. Nó sẽ được Chúa ban phước. Không những đó mà con cái của nó rồi thật là vui khi chúng ta cùng đi thờ phượng Chúa mà có con có cháu mình cùng ở trong Hội Thánh của Chúa. Amen. I know that life can often be difficult. There's a lot of distractions in life. There's a lot of frustrations and setbacks in life. But I hope that that's not an excuse for people to stop going to church or stop attending church. But if we just power through and we see that the church is a community that loves us and supports us, then we continue to go to church. Those will be a good influence for our young people to not just give up on church or to leave church when life gets hard, when life gets frustrating. But when they see the example of the elders in the church, the elderly in the church, that they continue to love and support the church through difficult times in their own life,
that they can learn from that example and continue to be a part of the church community as well. Bởi vì nếu mà anh chị em bỏ qua sự nhóm lại thì con cái mình bị ảnh hưởng và từ từ nó không muốn đi nhà thờ nữa. Because if we, the adults, the elders in the church, fall away and leave the church just because life is difficult or hard, then the young people will follow that example and they will use that as an excuse to leave church and leave the faith as well. Và xin Chúa giúp cho bạn chị em kinh nghiệm giống như câu Kinh Thánh mà chúng ta được nhắc nhở trong Thi Thiên 128. Nguyện đời tôi thấy được con cháu của tôi, thấy được không phải là trên đất này nhưng mà ở trong thiên quốc của Chúa. And may you have the experience that is recited here in Psalm 128 in verse 6 that says, may you live to see your children's children. And that's a great blessing to be able to see our children's children, to see them grow up and to see them mature and to see them succeed and do well. Hình này chúng ta chụp trong một cái sinh hoạt family reunion, sum họp đại gia đình, lúc đó ông bà ngoại đã về với Chúa rồi. Và các bạn chị em biết rằng là cứ mỗi 5 năm chúng tôi tổ chức như vậy. Bây giờ đại gia đình chúng tôi có được 225 người, tất cả đều là con dân Chúa. This is a picture. This is not in church. It's a picture of Pastor Peter's family at a family reunion. They do a family reunion every 5 years, and here there's 225 people in his family, and each one of them is a believer. Cảm ơn Chúa nhiều lắm. And we're very thankful for that. Xin Chúa ban phước trên gia đình của quý bạn chị em cũng có kinh nghiệm giống như vậy. And we pray that your family also has blessings and experience like Chúng ta this. đến với Chúa cầu nguyện. Let's come to the Lord to pray. Kính lạy Đức Chúa Trời ban ngôi. Dear Father God, Chúng con cảm ơn Chúa we thank you, Lord, vì lời hứa của Chúa thật tuyệt vời. for your promises are so great. Phước cho người nào kính sợ Đức Giê-hô-va đi trong đường lối Ngài. Blessed is he who fears the Lord and walks in his ways. Vì ngươi sẽ được hưởng phước trong công việc mình. For you will receive blessings in your way. Và chúng con cầu nguyện để mỗi chúng con trong năm mới được kinh nghiệm được sự phước hạnh Chúa ban cho. And we pray, Lord, that each person here receives your blessings in this Chúng new con year. thật sự sống đời phước hạnh qua sự kính Chúa, yêu người và để lại di sản đức tin cho con cái chúng ta. We will receive your blessings, Lord, when we fear, respect you, when we have an influential life in this world, and when we love those around us and leave an inheritance to them. Và trong vòng chúng con có thân hữu quan khách tham dự buổi sáng hôm nay. We thank you, Lord, for the guests that are here this morning. Chúa biết lòng những ai đang có sự ao ước giống như vậy, như lời Chúa dạy, xin Chúa thăm viếng để rồi cũng có quyết định tin theo